Thì sau khi nghiên cứu thì ông chỉ ra rằng một trong những yếu tố đầu tiên quan trọng nhất quy ước hành vi đạo đức của người đó là cái việc có gây hại cho người khác hay không. But in the second question, the issue is respect. Okay, respect to a certain position, maybe being a son has some meaning, moral meaning than being a daughter in a particular culture. And then in certain cultures, people pay respect to that position. And Americans don't understand that. Đối với câu trả lời số 2 thì giáo sư Khái đã chỉ ra rằng có sự liên quan giữa vị trí. Ví dụ như là một người con trai có thể có một cái vị thế và một sự liên kết đặc biệt của nó so với một người con gái ở trong một số lĩnh vực khác nhau. Do đó có định vị rằng có thể vị trí của bản thân trong một cái nhóm hoặc tổ chức nào đó có liên quan tới. So in the third question, on the other hand, for some Indian people, this calling his father by his first name looks like a disrespect to the position being a father, right? So the same story. Và sau khi phân tích cái câu trả lời số 3 thì giáo sư Khái sẽ công bố rằng cái việc mà cảm thấy không được ở đây nó liên quan tới một cái ý nghĩa, đó là cảm thấy không được tôn trọng và thiếu tôn trọng với người là bản thân là không được. Okay, let's go to the next slide. The next one. Okay, so this is Jonathan Haidt, and he proposed that there are at least 5 different moral foundations, what he calls. The first one, Và đây chính là giáo sư Khái, và ông chính là người đã đề ra một cái thuyết gọi là lý thuyết về nền tảng đạo đức, trong đó là gồm 5 thành tố. The first moral foundation is not harming and caring that we have been talking about. And the second one is fairness. Okay, and these two moral foundations probably have been important for an individual to survive. Okay, because if you hurt someone, you will be distracted by others, and then you cannot belong to a group, and then you will die. Okay. Và 2 yếu tố đầu tiên là yếu tố thứ nhất là yếu tố gây hại hoặc là chăm sóc. Yếu tố số 2 là yếu tố về sự công bằng và tương hỗ. Và có lẽ 2 yếu tố này nó ảnh hưởng tới cái tính sống còn của một cá nhân. Do đó nó trực tiếp được quy ước là một nền tảng trong đạo đức. And the second moral foundation, fairness, is also probably was useful or important for an individual to survive. Because if you are regarded as a liar, then you will not be trusted by others, and again, that will be very bad for you to survive. Okay? To be regarded as a liar or a dishonest person. That's why Jonathan Haidt called the first 2 moral foundations as individualizing moral foundations, because they probably used to be important for individuals as a strategy to survive. Và đối với yếu tố số 2, đặc biệt là phần công bằng và tương hỗ, giáo sư Khái cũng nhấn mạnh về cái tính là bản thân nội tại hình thành trong nhóm. Nếu như mà mình không có thể công bằng với các thành viên trong nhóm hoặc mình không hỗ trợ thành viên nhóm thì có thể bản thân mình sẽ bị đào thải, và từ đó mình không thể sống được trong tổ chức và sống được trong cộng đồng đó. Đó lý do tại sao mà 2 yếu tố đầu tiên về gây hại hoặc là hỗ trợ nhau vẫn được ưu tiên như là một trong những yếu tố mang tính cá nhân để sống còn trong cuộc sống sau này. So the first 2 things, the first 2 moral foundations, individualizing foundations, also are related to the respect of individuals' rights. Right? That's such a Western concept. That's why this has been looked at in Western culture for many years. Và chính 2 yếu tố đầu tiên này cũng chỉ rõ về cái đặc tính thu về bản thân mình, đặc tính cá nhân. Đó để thích lý do tại sao mà tâm lý học về phương Tây thì đề cao cái individualism, đặc tính cá nhân hóa trong tâm lý. But in a traditional culture, relatively speaking, compared to Western societies, in a more traditional cultures like Vietnam or other parts in Asia, including Japan as well,
there are some other moral foundations that are related to the respect for the group. Tuy nhiên trong những vùng khác trên thế giới, ví dụ như Việt Nam và kể cả Nhật Bản hay là những nước châu Á nói chung, thì tính tập thể nó được đề cao, và từ đó xuất hiện ra một cái nền tảng rất mới, đó là tôn trọng về tập thể hoặc là lợi ích của nhóm. So the third moral foundation that Jonathan Haidt emphasizes is called the in-group moral foundation. It's a loyalty to the group. If you betray the in-group, you're going to be regarded as immoral. Okay? Particularly in a traditional society, that's sometimes more important than not harming individuals. Sometimes being loyal to the group can be even more moral than not harming or being fair. Và trong một số hệ văn hóa và khái niệm của phương Đông thì tính trung thành hoặc là phục vụ cho một nhóm hoặc một quốc gia có cái còn quan trọng hơn là cái việc có hãm hại một ai đó hay không. Nếu như mà mình phản bội thì mình có thể bị quy một tội còn nặng hơn là tội gây hại người khác. And the fourth one is the respect to authority that we already talked about. The fifth one is called purity and sanctity. Okay, rejecting something not good for your group. You want to reject something bad, okay, outside of your group, including something bad for your health. Don't eat unhealthy or don't even touch dirty things, okay, so that you can protect your group from germs or dangerous threats. Yếu tố thứ tư nếu có thể được coi là có đạo đức hay không, đó là yếu tố về quyền lực hay là đó về sự tôn trọng như mình nhắc tới. Và yếu tố thứ năm đó là từ từ về sự trong sạch hay là thiêng liêng. Đó có nghĩa là nếu như tổ chức của mình là một tổ chức rất là trong sạch vững mạnh đi, và mình là một người có thể mang một cái yếu tố xấu, hoặc là một cái tính xấu, hoặc là một cái vật gì đó xấu và cho tổ chức mình thì sẽ bị coi đó là không đạo đức. And also sanctity. Today we have been enjoying this joy of sanctity, right? Having a ceremony, getting together, singing song. Và ngày hôm nay chúng ta đã được trải nghiệm một cái sự thiêng liêng, lúc mà chúng ta có một buổi lễ này, chúng ta nghe được những bài hát và chúng ta đang có một cái giây phút rất là tập trung cùng với nhau, rất là thiêng liêng. That's something good. Và đó là rất là tốt, chúng ta đã cảm thấy nó như vậy. Good for the group to be united. Và That's why these three moral foundations, the Rata, number 3 and 4 and 5, are defined as binding moral foundations that probably useful for a group to survive. và chính là nhờ sự thiêng liêng đó mà chúng ta đang ngồi với nhau ở đây, và chúng ta có thể gắn kết với nhau, và chúng ta không quen nhiều lắm. Và chính cái sự gắn kết nhờ vào sự thiêng liêng này, chúng ta đang có một kỹ năng để sống còn để chống chọi với cái gì đó ở ngoài kia. So this book named Righteous Mind, Và cuốn sách này có tên là The Righteous Mind. The Righteous Mind, it's sold very well and it's been translated into the Japanese, as you saw in the previous slide, and then in Vietnamese as well. Và cuốn sách này đã được dịch ra rất là nhiều thứ tiếng, và trong cái ngành tiếng Việt không có sách của Jonathan Haidt rất là nhiều. Okay, one reason why this theory has become so popular is this. Based on this theory, they showed a very interesting result from a neighborhood study. Okay, we don't really have to go through all of these details, but let's Và tại sao nghiên cứu này gọi là được công bố và mạnh mẽ như vậy? Bởi vì người ta đã trải qua rất là nhiều nghiên cứu và kết quả thử nghiệm đưa ra những cái chỉ thị về kết quả thử nghiệm đưa ra được những cái nhận chứng tự giác rất là mạnh mẽ. yeah, but the Vietnamese slide is fine. The first question has something to do with not harming and care, but when you see someone doing something, how much does this matter to you when you look at someone's act? Which means how morally relevant is the act, okay, in view of the first moral foundation. Okay, so someone said, agree, I think it matters a lot
And some people say, no, it doesn't matter too much. That's how you weigh individual differences in terms of view of relevance to your moral judgment. Và chúng ta không phải nhất thiết phải đi hết tất cả những câu hỏi này, nhưng mà ví dụ cái câu hỏi đầu tiên thì câu hỏi đầu tiên để phán xét đó là khi chúng ta nhìn thấy một ai đó đang làm hại một người thì chúng ta xem rằng hay cho rằng cái vấn đề chúng ta nhìn thấy đó nó có liên quan nhiều nhất tới ý niệm đạo đức, và câu trả lời là không thể làm gì hết. So the second question measures how much you think fairness is relevant to morality. The third question asks you how much you think in-group loyalty is relevant to your moral judgment, so on and so forth. Và câu số 2 thì nói về việc mà chúng ta đang cảm thấy công bằng thế nào, hoặc là câu số 3 thì nói về việc chúng ta đang tồn tại trong một nhóm hay một tổ chức như thế nào. Đây là những cái câu hỏi mang tính tượng trưng hay là nó trả lời trực tiếp cho những cái ý và về ý đạo đức. And for the simplicity, even though you're looking at only 5 questions for each moral foundation, but in this questionnaire there are a whole bunch of maybe 15 questions or so in total to measure your perception of relevance. Và nếu như khảo sát thì không phải chỉ có 5 câu hỏi này không, mà có khoảng từ 15 câu hỏi để có thể chính xác đo lường được cái góc nhìn của bản thân về đạo đức trên một khía cạnh. Okay, so this is another issue, but on the horizontal axis, let's go for the vertical axis, okay? This low and high shows the average answers for the previous questions. How relevant would someone think how relevant would harm be for your moral judgment, okay, whether it's important or not. If you think harming is not a moral issue, then your score is low. But if you think harming or not harming is so important for your moral judgment, then the score goes up, okay? So that's the top line with this solid line. It's very high for everyone, okay? Và chúng ta đang nhìn vào trục cung, đó là cái mức độ liên quan cho một số hành động mà có liên quan đến đạo đức hay không. Và chúng ta thấy được rằng đó là tất cả câu trả lời về cái nhận định đạo đức thì mọi người đều cho điểm rất là cao trong các cái yếu tố như đây là công bằng, đạo đức và chân sạch. Also, being fair, the second, the gray line on the top actually, the fairness, everyone, regardless of this, which I will explain to you later, regardless of this, everyone thinks that harm and fairness are moral issues. Và chúng ta để thấy được rằng đúng là hai yếu tố về cá nhân đó là mức độ về cái việc mà chúng ta cảm thấy bị hại hay là làm hại một người nào đó, hoặc là sự công bằng luôn luôn là bị sót ở trong cùng và có liên quan rất là đến yếu tố và khái niệm đạo đức. So regardless of who you are, or depending on who you are, what is this? This is so funny, quite interesting. When you ask an American person whether you are a conservative person or if you are a liberal person, and typical Americans are able to answer, oh, here I am, okay, with extremely liberal on the left side, also called the left, right? So you can define yourself whether you are a liberal or conservative, and Americans are so easy to do this. Và đối với trục hoành mình thấy ở đây chính là cái mức độ mà chúng ta tự đánh giá bản thân là mình thuộc vào trong nhóm nào. Ví dụ như ở Mỹ thì môn Mỹ thì chúng ta có là nhóm bảo thủ và nhóm tự do, đó là hai cái chủ nghĩa rất là mạnh mẽ ở Mỹ. Và mỗi người Mỹ khi mà họ được hỏi là họ đều rất biết là bản thân mình đang theo phe nào, liền thì họ nói là tự do. Và họ có thể nhận định được rằng là mình đang ở trong cái thang đo nào chúng ta bảo thủ rất bảo thủ hay chúng ta rất là tự do trong cái định nghĩa cá nhân của mình, và đó chúng ta có một thời điểm này. So what did they find? You can see, right? Okay, so on the liberal side, those who are especially or very liberal, they say, again, those two things up there, not harming and fairness are moral issues, but